Việt Nguyễn mến chào tất cả các bạn và anh chị em. Lúc rày, cô chú anh chị em mình kinh doanh, mua bán có tốt không nè? Cũng gần Tết rồi. Hôm nay mình sẽ thực hiện một cái video này. Sẽ thuận lợi trong việc kinh doanh, tài lộc hanh thông, mua may bán đắt. Video hôm nay mình sẽ chia sẻ cách xông nhà, xông quán và có thêm một cái nữa là xông phong long. Nội dung video hôm nay, Việt Nguyễn không copy bất cứ một cái hình thức nào của ai. Sẽ có một số bạn hỏi Việt Nguyễn là vậy cái nội dung này lấy từ ở đâu ra? Việt Nguyễn cũng xin chia sẻ rằng 35 năm kinh nghiệm ở chiến trường mà tất cả đều là cuộc sống hết, mình phải tồn tại để tốt nhất. Để xông nhà và xông quán, trước tiên mình sẽ dùng 5 đến 7 tép xả. Vì mình cũng là người mua bán, cho nên là mình thấu hiểu được những cái lúc mà kinh doanh, buôn bán nó không có đông đúc á, nó rất là ghê gớm. Mình sẽ dùng thêm một ít rau răm. Khi mình cho rau răm vô á, xông phong long rất là tốt. Tiếp đến là một củ gừng. Một củ gừng mình sử dụng khoảng 50 gram thôi. Và có thêm 3 trái ớt. Khi mình xông quán xong á, khoảng 1 đến 3 ngày sau là nó sẽ hiệu nghiệm. Tiếp theo mình sẽ sử dụng một cái gói xông nhà. Cái gói xông nhà này anh chị mình ra tiệm thuốc Tàu hoặc là tiệm thuốc Bắc á, người ta sẽ có bán cho mình một cái gói xông nhà. Nhưng nếu anh chị mình không tìm mua được cái gói xông nhà này thì cuối video Việt Nguyễn sẽ chia sẻ cách mình sử dụng không cần cái gói xông nhà này nha. Nhưng mà nếu có cái gói xông nhà thì nó sẽ tốt hơn. Nếu anh chị mình quan tâm cách xông nhà xông quán thì xem hết cái nội dung video nha. Việt Nguyễn sẽ truyền tải tất cả các cái thông tin trong video này, chỉ có 7 phút thôi thì mình sẽ nắm rõ hết cái nội dung của nó. Cái phần xả này mình sẽ cắt ra từng khúc nhỏ vậy. Và tiếp đến mình sẽ chẻ nó ra. Mình chẻ nhỏ nó ra như vậy để khi mình đốt á, nó sẽ cháy nhanh hơn. Có một cái thời điểm mình bán bò kho ở một cái ngã tư mà cái nơi đó là gần cái nghĩa địa. Cho nên là đốt liên tục luôn, phải làm liên tục á. Chứ không làm liên tục là không bán buôn chi được hết. Giờ cái củ gừng mình cũng cắt mỏng ra cho nó dễ cháy. Giờ mình sẽ cho than vô cái ong lò hoặc là một cái thau cũng được, miễn sao lửa cháy là được. Tại sao mỗi lần mình đi đám ma về mình phải hơ lửa nè và tắm rửa cho sạch sẽ? Tại vì cái hơi người mất nó sẽ bám ở trên người mình. Cho nên những cái gia đình mà có trẻ em mới sinh và người già, khi mình chăn nuôi cũng vậy. Khi đi đám ma về mình cũng phải hơ lửa, tắm rửa sạch sẽ rồi mình mới vô nhà. Cũng tương tự như cái chỗ mình kinh doanh nó cũng mắc hơi và nó làm cho cái âm khí ở đó nó trùng xuống và nó lạnh. Việt Nguyễn chỉ chia sẻ video chứ mình không có đốt lửa nha. Xả nó sẽ xua tan cái vận khí không tốt và nó sẽ đem đến một cái luồng khí mới cho cái nơi mình ở. Mình cho rau răm vô là để mình xông phong long. Thì khi anh chị mình kinh doanh thì cũng thừa biết là mắc phong long hay là cái gì thừa biết mà đúng không? Mình cho rau răm vô rất là tốt để mình xông phong long. Cái củ gừng nó có tính chất hàn. Khi mình cho vô mình xông nhà và xông quán thì nó sẽ làm ấm cái ngôi nhà của mình. Cái trái ớt nó cũng tương tự như vậy luôn. Mình cho vô khoảng 3 trái thôi. Nhớ là khi mình cho nguyên liệu vô là lửa nó phải cháy nha. Nó cháy lớn rồi mình cho vô thì nó mới đốt cháy hết. Giờ mình sẽ cho cái gói xông nhà vô. Nếu cái nơi mình kinh doanh mà nó rộng lớn thì mình sử dụng một gói. Còn nếu nó nhỏ thì mình sử dụng nửa gói thôi. Hồi đó Việt Nguyễn bán bò kho ở cái vỉa hè thì mỗi lần xong là mình làm luôn nguyên gói. Mình sẽ chừa lại để mình xong cái lần sau nữa. Có đôi khi mình phải xong đến 2-3 lần thì nó mới ứng nghiệm. Khi mà cái nguyên liệu nó cháy rồi trước tiên mình sẽ đặt để cái vị trí mà mình đứng mình bán. Mình sẽ đặt cái vị trí đó khoảng 1 đến 2 phút. Và sau đó mình sẽ cầm cái bếp này, mình sẽ đi vòng vòng cái khu vực mình kinh doanh. Khi mình cầm đi nó sẽ có những cái địa điểm là khi anh chị mình đi tới nó lạnh người luôn.
nó sẽ có một hai cái vị trí mà nơi mình kinh doanh á, nó sẽ bị lạnh người, chắc chắn là sẽ có. Nếu những cái vị trí mà nó lạnh người á, mình sẽ đặt để cái vị trí đó lâu một chút. Và cũng như lúc đầu Việt Nguyễn có nói á, nếu như mình không mua được cái gói xông nhà thì mình sẽ dùng một cái thanh quế. Cái thanh quế này nó sẽ thay thế cho cái quả bồ kết. Khi mình muốn xông nhà hoặc là xông quán á, mình xông vào cái buổi tối nó sẽ tốt hơn. Khi mình làm cái thao tác này xong, không quá 3 ngày là cái hiệu quả nó rất là rõ rệt. Nếu như mình không có cái gói xông nhà, cái phần gừng đó mình sẽ tăng lên gấp đôi, nó khoảng 100 gram. Nếu như mình xông nhà lần đầu tiên mà cái hiệu quả nó chưa cao á, thì 2 ngày sau tiếp tục mình làm thêm một lần nữa. Và lần thứ hai này, anh chị mình sẽ cho vô thêm 3 cây kim nha. Nhưng mà đa phần sau khi mình xông quán xong á, là hôm sau nó đã hiệu nghiệm rồi. Mình ghim mấy cây kim vô mình đốt á, lát nó tự tan chảy ra hết à, nó không có còn sót lại đâu. Sẽ có một số bạn hỏi là tại sao biết được việc này. Dĩ nhiên là Việt Nguyễn làm á thì phải có truyền nhân. Cứ mỗi lần quán mà nó không đông đắt á là mình cứ lấy ra mình làm. Thì nếu không á là có nguy cơ dẹp quán luôn. Trong cái quá trình mà mình xông quán xông nhà thì anh chị mình sẽ mở cửa ra để cái luồng khí mới nó được đi vô, và cái luồng không khí cũ á, nó sẽ được đẩy ra bên ngoài. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ cách xông nhà, xông quán đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an, mua may bán đắt. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.